Đây là clip hướng dẫn chỉnh sửa âm thanh trên phần mềm Avina. Và để nghe được đoạn âm thanh như trên thì thầy cô mình sẽ click vào biểu tượng color. Thì trên cùng sẽ hiển thị một tab là định dạng. Thì cô mình sẽ chọn vào và chọn phát âm thanh. He is still in high school. We fight all the time like Tom and Jerry. My father is working in the social labor office. He has worked there for 30 years. Before that, he was a war soldier. My mother is working in the social insurance office. Thì đoạn âm thanh sau the social insurance office là biệt thự một đoạn, và để cắt bỏ được đoạn này thì thầy cô mình giúp em chọn vào mục chỉnh sửa âm thanh. My name is Hong and I am 18 years old. I was born in Thua Tien Hu province. I have one younger brother. He is still in high school. We fight all the time like Tom and Jerry. My father is working in the social labor office. He has worked there for 30 years. Before that, he was a war soldier. My mother is working in the social insurance office. Tại đây thì thầy cô mình nhấn giữ nút chuột trái và kéo đến đoạn cần cắt. Thầy cô cũng có thể là chọn chèn âm thanh khác vào, xóa, cắt ngắn hoặc im lặng. Thì ở đây em sẽ chọn xóa để xóa đi phần bị thừa. Và cuối cùng là thầy cô sẽ chọn lưu và đóng để lưu lại đoạn âm thanh vừa chỉnh sửa. My name is Hong and I am 18 years old. I was born in Thua Tien Hu province. I have one younger brother. He is still in high school. We fight all the time like Tom and Jerry. My father is working in the social labor office. He has worked there for 30 years. Before that, he was a war soldier. My mother is working in the social insurance office.